Cách nghĩ khi bạn còn là một đứa trẻ. Khi bạn là đứa trẻ, mọi thứ đều có thể. Bạn khoác lên mình một mảnh vải sau lưng. Sau đó, bạn trở thành siêu nhân. Bạn cầm chiếc chổi của mẹ và cưỡi lên nó. Sau đó, bạn trở thành phù thủy. Bạn trèo lên cây và không nghĩ rằng mình có thể ngã. Chỉ đơn giản, bạn làm điều đó. Bạn nảy ra một ý tưởng và biến nó thành hiện thực vì bạn có niềm tin. Và sau đó, sáng tạo bằng niềm tin mãnh liệt. Khi bạn trở thành người lớn, mọi thứ có vẻ thay đổi một chút. Khi bạn gặp thất bại trong thi cử, bạn nghĩ mình không thể làm được. Khi bạn nhận được chiếc nhẫn cầu hôn, sau đó bạn nghĩ có thể nó không phải là thời điểm thích hợp. Khi bạn muốn bắt đầu kinh doanh, bạn nghĩ có thể nó không dễ dàng. Khi bạn đã sẵn sàng trong kinh doanh, bạn nghe vài người nói với bạn đừng có liều. Sau đó, khi bạn có một ý tưởng tuyệt vời rằng có thể tạo nên nhiều việc làm cho những người nghèo, có thể tạo ra cuộc sống tốt đẹp hơn cho nhiều người, có thể làm rạng danh dân tộc, có thể giúp đất nước phát triển, có thể tạo dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Và bạn nói, tôi không chắc. Bạn vẫn sáng tạo nhưng nghi ngờ hơn. Và nhiều năm sau, bạn nghe ai đó có ý tưởng giống bạn. Cái gì tạo sự khác biệt giữa bạn và anh ấy? Anh ấy hành động, biến ý tưởng thành hiện thực. Anh ấy là nhà sáng tạo trẻ, là doanh nhân của năm. Anh ấy hành động và được ghi nhận kết quả. Sau đó bạn nghĩ rằng, giá như tôi thực hiện nó nhiều năm trước. Cách nghĩ khi bạn còn là một đứa trẻ. Nếu ý tưởng đến khi bạn còn là đứa trẻ, bạn có hành động không? Khi trở về với niềm tin mãnh liệt trong bạn, không bao giờ là quá muộn. Bạn chỉ cần có ý tưởng và biến nó thành hiện thực. Bạn luôn có thể nếu bạn thật sự tin. Sáng tạo bắt đầu từ niềm tin.